Xin chào, video hôm nay sẽ nói về 9 bước trong quy trình triển khai một hệ thống ERP. Cái sơ đồ mà các bạn thấy trên màn hình đây được lấy lại từ cái video cách để có được một hệ thống ERP tuyệt vời. Trong cái video đó, mình có nói rằng cái bước triển khai và hỗ trợ sau triển khai sẽ được tách ra. Thì cái video này các bạn cũng có thể coi là phần 2 của cái video đó. Thì nếu mà các bạn đi một vòng trên mạng và tìm ERP Implementation Step or Phase or Stage thì các bạn sẽ thường thấy là nó sẽ có những sơ đồ khá là giống nhau như này, thường là sẽ có từ 5 đến 7 bước, thì chỉ là do cái cách người ta gộp các bước lại nó khác nhau thôi. Nhưng mà nhìn chung chung thì tất cả các cái hệ thống ERP lớn có một cái quy trình triển khai khá là giống nhau. Cái sơ đồ các bạn thấy ở trên hình hiện tại là của Oracle NetSuite. Chúng ta sẽ không cần đi vào chi tiết cái sơ đồ này tại vì mình đã tách các cái bước này thành 9 bước nhỏ hơn thay vì 6 bước. Thì trước khi mình muốn nói rõ cho các bạn biết là ai sẽ tham gia vào 9 cái bước này, thì thường chúng ta sẽ có 2 đội. Thứ nhất là đội của bên triển khai ERP và thứ hai là đội dự án trong nội bộ của chúng ta. Trong cái đội triển khai thì họ cũng sẽ có một project manager bên phía họ. Thường sau đó họ sẽ có một người gọi là business analyst, là người này sẽ phân tích các cái yêu cầu của chúng ta và truyền đạt lại cho các cái developers bên đó. Ngoài ra họ cũng sẽ có các cái consultant để cho ý kiến cách thiết kế hệ thống cho phù hợp với cái yêu cầu của chúng ta. Còn về phía đội dự án trong công ty thì chúng ta cũng sẽ có một project manager. Sau đó trong các cái công ty lớn thường chúng ta nên có một executive sponsor. Ở đây nó không phải là nhà tài trợ ha. Cái người này sẽ là một người trong cái management board hay là executive board của công ty. Thì cái người này sẽ không tham gia vào việc quản lý dự án và các cái công việc lắt nhắt trong dự án, nhưng chỉ với tính chất là một người đại diện cho dự án thôi. Và chỉ trừ khi chúng ta có những cái rắc rối gì rất là lớn thì người này mới cần đứng ra giải quyết các rắc rối khác. Còn các cái công việc nhỏ nhỏ khác thì sẽ do các cái người còn lại trong dự án làm. Sau đó chúng ta sẽ cần một system admin hay là một người giỏi về các cái kỹ thuật technical đó. Như là về database nè, data warehouse, rồi server kiểu như vậy. Tiếp theo chúng ta cũng sẽ cần một người gọi là super user hay là một người rất giỏi về các cái mặt functional, là họ phải hiểu rất rõ về tất cả các cái quy trình trong công ty. Họ sẽ phải làm việc thường xuyên với các cái stakeholder trong dự án. Stakeholder này thường là một người đại diện cho mỗi phòng ban trong công ty. Thì cái người đại diện này thường nên là những người đứng đầu của cái phòng ban đó hoặc là cái vị trí kế. Tại vì những người này sẽ phải đưa ra các cái quyết định thay đổi cần thiết để phù hợp với cái hệ thống mới. Các bạn hãy nhớ rõ hai cái đội này nha, tại vì trong tất cả những cái bước sau mình sẽ đều có những cái công việc cho hai đội này. Và đây là 9 cái bước mà chúng ta sẽ nói đến. Cái video này sẽ dài hơn các cái video khác mà mình đã chuẩn bị trước đây, tại vì mình không muốn cắt nó ra làm đôi. Theo kinh nghiệm của mình thì YouTube không có đề xuất cho các bạn cái video tiếp theo liền, nên nếu mà mình tách nó ra làm 2 video thì các bạn sẽ phải đi tìm cái video thứ hai, rất là mất công. Thay vào đó là mình sẽ để timestamp trên cái video để các bạn nhảy đến từng bước cho nó nhanh. Đầu tiên, bước thứ nhất là bước tìm hiểu. Thì các bạn thấy ở đây bên tay trái là phần việc của bên triển khai, bên tay phải là của nội bộ chúng ta. Tương ứng với một công việc cho bên triển khai thường cũng sẽ có một công việc cho đội dự án nội bộ. Trong bước tìm hiểu này, đơn vị triển khai sẽ phải hiểu rõ hơn về các yêu cầu cụ thể của chúng ta. Thì tương ứng là chúng ta cũng phải cung cấp cho họ các cái yêu cầu này. Nếu mà các bạn nhớ đó, trong cái sơ đồ chúng ta thấy lúc đầu là chúng ta đã phải đưa các cái yêu cầu chung chung cho họ ở bước đầu rồi để họ đề xuất các cái module phù hợp với chúng ta ha. Ở bước này là các cái yêu cầu này nó phải nhỏ và chi tiết hơn nữa, chứ nó không phải là high level requirement nữa. Tiếp theo là bên triển khai sẽ walk through, ở đây có nghĩa là họ show cho chúng ta tất cả những cái chức năng trong hệ thống để chúng ta hiểu. Và ở đây
cái công việc của cái đội dự án rất là quan trọng là chúng ta phải hiểu rất là rõ nha, để phục vụ cho cái bước tiếp theo. Bước thứ hai là lên kế hoạch. Sau khi cả hai bên đã hiểu rất rõ nhau rồi thì bên triển khai sẽ đưa ra các cái phương án triển khai. Thường chúng ta sẽ có 4 phương án triển khai. Đầu tiên là Big Bang, có nghĩa là chúng ta sẽ dùng tất cả các module trong hệ thống mới cùng một lúc, cùng một ngày. Cách thứ hai là chúng ta có thể ở mỗi giai đoạn chúng ta sử dụng một hoặc một số cái module thôi, chứ chúng ta không sử dụng toàn bộ cái hệ thống mới cùng lúc. Cách thứ ba là chúng ta có thể chạy song song hệ thống mới và hệ thống cũ. Và cách cuối cùng là chúng ta có thể kết hợp 2 hoặc là 3 cái cách ở trên. Thì thường đối với những cái dự án nhỏ cho các công ty nhỏ lẻ thì chúng ta sẽ theo cái hướng là Big Bang. Còn đối với các cái tập đoàn rất là lớn thì họ sẽ có phase rollout. Ngoài ra đối với các cái doanh nghiệp có rất là nhiều hoạt động trong ngày họ hay là có sản xuất thì họ cũng thường muốn theo cái hướng là parallel run để phòng trừ rủi ro. Chạy hệ thống mới mà không sản xuất được, không giao hàng cho khách được, đó là các cái trường hợp đặc biệt lắm thì chúng ta mới cần phải có parallel run như vậy. Thường đối với các cái dự án nhỏ lẻ khi mà chúng ta không có đủ nhân lực thì mình cũng không khuyên là mọi người đi theo cái hướng parallel run đó, tại vì người dùng sẽ tốn gấp đôi thời gian để làm một việc. Thứ nhất là họ phải làm trong hệ thống cũ và thứ hai là họ làm trong hệ thống mới. Mình đã từng tham gia vào 2 cái dự án theo cái hướng này rồi và mình thấy là nó không có lợi. Đối với cái phase rollout thì nó chỉ có lợi khi mà chúng ta có nhiều cái công ty, nhiều cái chi nhánh con. Chứ chúng ta thường sẽ không có lợi khi mà chúng ta chỉ sử dụng 1 hoặc 2 module nhỏ lẻ trước rồi từ từ mới sử dụng thêm các cái module. Thường thì cái việc này nó sẽ tốt cho người dùng là họ có thể được có nhiều thời gian hơn để làm quen với hệ thống. Nhưng có một cái việc mà mọi người ít để ý đến là khi mà chúng ta theo cái hướng phase rollout này thì cái công việc kế toán và chạy báo cáo nó sẽ rất là lộn xộn luôn. Nếu mà được đối với dự án nhỏ thì mình cũng không khuyên mọi người dùng cái cách này. Hãy quay lại cái bước lên kế hoạch của chúng ta. Sau khi họ đề xuất cho chúng ta một hướng triển khai thì chúng ta sẽ phải xác nhận cái hướng này chứ họ sẽ không tự quyết định cho chúng ta đâu. Thì để quyết định được cái hướng triển khai mà tốt nhất cho công ty thì chúng ta phải hiểu rất rõ người dùng của chúng ta như thế nào. End user trong một cái dự án ERP ở cái giai đoạn đầu như thế này thường hay bị bỏ qua. Thì mình khuyên mọi người là nên hiểu những cái người mà sẽ trực tiếp sử dụng hệ thống, thái độ và khả năng thích nghi của họ nó đến mức nào và chúng ta lựa chọn cái approach cho nó phù hợp. Mình đã từng tham gia một cái dự án là cái công ty đó toàn là nhân viên kỳ cựu mà đã làm cho công ty 20-30 năm. Có nghĩa là họ đã quen với một cái hệ thống chừng ấy năm. Nếu mà chúng ta lựa Big Bang thì hoặc là chúng ta phải cho thêm thời gian training, hoặc là chúng ta phải kéo dài thời gian dự án ra. Chứ còn nếu mà chúng ta chạy như một cái dự án bình thường chẳng hạn thì cái dự án đó, cái khởi đầu nó sẽ rất là chậm và sẽ phạm rất là nhiều lỗi lầm từ end user. Công việc tiếp theo trong cái bước này đó là bên triển khai sẽ tạo ra các cái mốc thời gian cho các cái bước tiếp theo Công việc này cũng rất là quan trọng. Thường thì cái đội dự án của chúng ta sẽ phải đi theo cái bên triển khai. Tại vì bên triển khai là chúng ta chỉ ký hợp đồng trong một khoảng thời gian nhất định thôi. Thì họ set timeline như thế nào cho phù hợp đội của họ thì thường là chúng ta sẽ phải theo họ. Cái bước này chúng ta nhớ là chúng ta đã đồng ý với những cái timeline đó rồi thì chúng ta cũng nên thông báo và tạo lịch để yêu cầu những cái người sẽ cần tham gia vào những cái bước tiếp theo trong dự án để họ dành thời gian tham gia vào các cái bước đó. Giai đoạn thứ 3, công việc đầu tiên là bên triển khai sẽ phân tích khoảng cách về yêu cầu và đưa ra các cái giải pháp. Requirement gaps ở đây là giữa các cái yêu cầu của chúng ta và khả năng của hệ thống. Thì lúc nào nó cũng sẽ có một cái gap ở giữa. Chúng ta sẽ phải thảo luận và đồng ý cách rút ngắn cái khoảng cách đó. Thì thường là sẽ có 3 cách. Thứ nhất là chúng ta sẽ điều chỉnh cái yêu cầu của chúng ta cho nó phù hợp với khả năng của hệ thống. Thứ hai là chúng ta sẽ thay đổi hệ thống để cho nó phù hợp với yêu cầu của chúng ta. Và cách thứ 3 là chúng ta sẽ kết hợp cả 2 cách ở trên. Có nghĩa là chúng ta thay đổi yêu cầu một chút và thay đổi hệ thống một chút. Thì thường để cho nhanh nhất đó là cách 1, chúng ta thay đổi yêu cầu của chúng ta. Cách
thứ hai chắc chắn là sẽ có phát sinh thêm chi phí. Và cách thứ ba thì thường cũng là một lựa chọn tốt. Nó vừa rút ngắn thời gian nhưng mà nó vừa đảm bảo các cái yêu cầu của chúng ta không bị thay đổi quá nhiều. Sau khi mà chúng ta hiểu được các cái giải pháp mà họ đưa ra thì chúng ta sẽ phải xác nhận cái hướng giải pháp mà chúng ta mong muốn cuối cùng. Và sau đó bên triển khai sẽ chốt lại phương án thiết kế hệ thống và thay đổi hệ thống nếu cần. Sau đó cái bước này nó không bắt buộc, nhưng mà nếu mà có thì chúng ta cũng nên thông báo cho toàn công ty biết về các cái thay đổi lớn ha. Ví dụ như trước dự án thì họ nghĩ là các cái yêu cầu của chúng ta là như vậy, nhưng mà sau cái quá trình nhìn vào cái requirement gap chúng ta quyết định thay đổi một cái yêu cầu nào đó thì chúng ta nên thông báo cho mọi người biết để đến lúc mà họ được vào hệ thống sử dụng họ cũng có bị hụt hẫng. Thứ tư là bước phát triển hệ thống. Bước này có khá là nhiều việc. Đầu tiên là bên partner họ sẽ điều chỉnh hệ thống cho nó phù hợp với cái yêu cầu của chúng ta. Đối với team dự án thì thường ở bước này chúng ta sẽ học cách làm thôi. Nhưng mà đối với một công ty mà sử dụng hệ thống on-premise thay vì trên cloud thì chúng ta phải làm thêm các cái công việc set up cái hệ thống. Chúng ta phải mua trang thiết bị, mua hardware, chuẩn bị connection này nọ để cho cái hệ thống của chúng ta có thể chạy được, để mà bên partner có thể bắt đầu điều chỉnh nó. Công việc thứ hai đó là bên triển khai sẽ nhập dữ liệu vào hệ thống. Ở đây chúng ta sẽ có 3 loại dữ liệu. Thứ nhất đó là master data, các cái dữ liệu nguồn, là những cái dữ liệu mà được dùng ở nhiều nơi và lặp đi lặp lại trong hệ thống, như là danh sách khách hàng, danh sách nhà cung cấp, rồi danh sách các cái sản phẩm và dịch vụ mà chúng ta bán. Tiếp theo là cho kế toán ha, chúng ta sẽ có số dư cuối kỳ. Trước khi mà chúng ta sử dụng hệ thống mới thì chúng ta phải cho cái số dư đó vào để chúng ta tiếp tục có những cái số dư tiếp theo. Và cuối cùng là các đơn bán hàng, đơn mua hàng mà chưa được xử lý, người ta gọi là open transaction. Tại vì chúng ta phải có những cái đơn hàng này ở trong hệ thống mới để tiếp tục xử lý nó trên hệ thống mới. Thì công việc của bên dự án ở đây sẽ là export data từ cái hệ thống cũ, dọn dẹp data cũ ha, chứ chúng ta sẽ không sử dụng data cũ liền được đâu. Nó thường là sẽ có các cái lỗi mà chúng ta sẽ phải loại bỏ bớt, hay là nó có thông tin bị trùng. Ví dụ như thông tin khách hàng bị trùng thì chúng ta sẽ xóa bớt những cái thông tin bị trùng đi và giữ lại một cái duy nhất thôi. Và sau đó chúng ta còn phải convert, có nghĩa là chuyển đổi những cái dữ liệu này sao cho nó phù hợp với cái hệ thống mới để mà bên triển khai họ có thể import vào hệ thống. Thì cái bước chuyển đổi này khá là phức tạp ha, nghe thì thấy đơn giản nhưng mà để chuyển đổi được thì chúng ta phải hiểu rất rõ là cái data đó ở trong hệ thống cũ nó là cái gì và trong hệ thống mới người ta yêu cầu nó là cái gì. Ngay cả cái format, ví dụ như cái chiều dài, hay là lúc trước thì chúng ta có hai ba loại data trong cùng một trường đi ha, nhưng mà bây giờ hệ thống mới nó tách ra. Cái trường hợp này thường gặp ví dụ như địa chỉ đi. Ở trong hệ thống cũ chúng ta nhập hết là địa chỉ, phường, xã, tên đường gì đó vào một trường. Nhưng mà trong hệ thống mới thì địa chỉ nó bắt buộc là nó sẽ có tên đường nè, tên phường riêng, tên xã riêng, tên quận, huyện, rồi thành phố riêng. Thì chúng ta phải tách những cái thông tin này ra thì chúng ta mới có thể import nó vào hệ thống mới được. Tiếp theo là nếu mà có các cái công việc mà cần phải thay đổi hệ thống thì cái đội developer bên partner sẽ làm công việc này cho chúng ta. Và sau khi họ làm xong thì chúng ta sẽ là người đầu tiên được test mấy cái chức năng mới này. Trong tất cái quá trình này, trong tất cả 3 cái bước này thì bên triển khai cũng sẽ huấn luyện cho đội dự án. Thì ở đây đặc biệt quan trọng là sau khi mà chúng ta đã được huấn luyện thì chúng ta nhớ là chúng ta hãy thử làm liền nha, để cho nhớ các cái bước này. Tại vì sau này chúng ta sẽ là người làm những cái bước này thì bắt đầu làm càng sớm càng tốt. Có phạm lỗi gì thì chúng ta có thể hỏi bên partner liền. Bước thứ 5 là bước testing, kiểm tra lại. Thì bước này nhìn có vẻ đơn giản nhưng mà nó sẽ là lặp đi lặp lại rất là nhiều. Là chúng ta cứ kiểm tra, thấy một cái lỗi gì chúng ta phải sửa, sau đó lại kiểm tra lại, nếu mà vẫn còn lỗi thì lại vẫn phải sửa. Ngoài ra cái việc mà kiểm tra này nó sẽ hơi khác một xíu ở hai đội này. Thường thì bên partner là họ thường chỉ đảm bảo được về cái mặt kỹ thuật là hệ thống nó chạy tốt và nó đúng với cái yêu cầu của chúng ta, nhưng mà chỉ là về mặt kỹ thuật thôi ha.
Còn về mặt công năng, có nghĩa là chúng ta phải vận dụng các cái kiến thức trong cái doanh nghiệp của chúng ta vào cái lúc thử nữa, thì cái cách mà hai bên thử nó sẽ có khác nhau. Và nhớ là lúc nào chúng ta cũng phải học cách làm những cái việc này để sau này chúng ta có thể làm. Bước thứ 6 là bước huấn luyện. Bắt đầu bên nội bộ có nhiều việc hơn rồi đó. Thì bên triển khai họ sẽ chuẩn bị các cái tài liệu huấn luyện cho chúng ta. Thì bên nội bộ sẽ phải kiểm tra lại các cái tài liệu này và thay đổi nó sao cho phù hợp với cái cách mà user của chúng ta có thể tiếp thu được. Ví dụ như nếu mà trong công ty chúng ta thì toàn là những người mà thích xem video nhiều hơn, thì chúng ta sẽ làm video, hoặc là nhiều khi chúng ta cũng phải sử dụng nhiều cách huấn luyện, tại vì có phòng ban thì thích được xem video, nhưng mà có phòng ban thì thích được làm ở trên workshop chẳng hạn. Nhưng mà nhớ ở bước này đặc biệt là chúng ta sẽ phải cần các cái buổi workshop mà tất cả các cái phòng ban ngồi lại cùng một lúc để test thử end-to-end process ha. Thường á, khi mà chúng ta test những cái module hay những cái chức năng riêng rẽ của một phòng ban á, thì nó có thể là ok ở cái bước đó, nhưng mà khi chúng ta làm liên phòng ban thì bắt đầu nó sẽ có những cái rắc rối nó xuất hiện, mà nếu mà chúng ta không test ở lúc đó thì nó sẽ không có được phát hiện và sửa chữa sớm. Sau đó đơn vị triển khai cũng sẽ là người mà cho tất cả các người dùng mà sẽ được dùng hệ thống một tài khoản để họ vào và họ test. Cuối cùng là họ sẽ làm các cái buổi huấn luyện theo yêu cầu của chúng ta. Còn về mặt team dự án thì chắc chắn là các bạn phải tham gia các cái buổi huấn luyện này để hỗ trợ người dùng của chúng ta. Có những câu hỏi về mặt thông tin nội bộ thì chỉ có team dự án mới trả lời được, còn bên triển khai á, họ chỉ có thể trả lời về mặt kỹ thuật, cách làm cái này, cách làm cái kia. Nhưng mà ví dụ như nếu mà có những câu hỏi kiểu như tại sao cái customer này lại được phân loại là này, thì đó là công việc của team dự án. Thì vì có thể là do trong quá trình triển khai chúng ta đã thay đổi cách phân loại khách hàng chẳng hạn, thì chúng ta phải là người trả lời cái này cho end user trong các buổi training đó họ hiểu, chứ bên triển khai dự án sẽ không trả lời cho chúng ta được. Rồi hai cái công việc cuối đây các bạn thấy là nó đặc biệt hay nó chỉ dành cho team dự án của chúng ta, là thông qua những cái buổi huấn luyện này chúng ta sẽ phát hiện được những cái key user. Key user ở đây không phải là những cái trưởng bộ phận ha, không phải là mấy cái stakeholder mà chúng ta nói đến cái bước đầu tiên đâu. Key user là những người mà họ có khả năng hiểu được một cái hệ thống và học tập rất là nhanh. Chúng ta sẽ phải lựa ít nhất là được một key user cho mỗi phòng ban để phục vụ cho công việc tiếp theo ha. Mình sẽ nói rõ hơn. Và cuối cùng là trong tất cả các cái buổi training này chắc chắn chúng ta sẽ phát hiện ra những cái vấn đề, nó không phải là big problem nhưng mà nó chỉ là những cái issue mà chỉ có end user thì họ mới phát hiện ra được, mà cái team dự án, tại vì chúng ta không phải là cái người mà làm những cái công việc này hàng ngày. Và chắc chắn cũng sẽ xuất hiện những cái yêu cầu mới ha. Ví dụ như khi mà lúc đầu chúng ta lấy yêu cầu của các cái phòng ban á, thì họ yêu cầu là như vậy, nhưng mà bây giờ họ được vào hệ thống rồi, họ thấy được là hệ thống nó hoạt động như vậy rồi, thì họ sẽ có những cái ý tưởng mới, cái ý tưởng hợp lý thì chúng ta sẽ phải ghi nhận lại. Nhưng mà thường là ở những bước này chúng ta sẽ không có thời gian sửa liền đâu, chúng ta ghi nhận đó đi. Rồi đến bước thứ 7, bên triển khai sẽ chuyển tất cả những setup và dữ liệu từ hệ thống sandbox qua hệ thống production. Thì ở đây có hai cái thuật ngữ mà các bạn cần phải nhớ, là cái sandbox nó là chỉ là một cái hệ thống thử nghiệm thôi. Thì tất cả các bước này nãy giờ mà là chỉ làm trên sandbox, nó còn có tên gọi khác là test system hay là preview system. Chứ chúng ta sẽ không làm những cái công việc nãy giờ mà mình nói trên cái hệ thống mà chúng ta sẽ dùng thật sự sau này ha. Hệ thống đó gọi là production system. Thì ở đây công việc chính là của bên triển khai. Cho đội dự án thì chúng ta chỉ cần biết được cái cách làm này để trong tương lai chúng ta có thể tự làm. Cái này nó không phải chỉ là một lần thôi nha. Sau này nó sẽ có những cái trường hợp là chúng ta sẽ phải refresh cái sandbox của chúng ta. Có nghĩa là chúng ta phải copy dữ liệu
từ cái production system sang cái sandbox, chúng ta làm ngược lại đó, để chúng ta có được những cái data mới nhất, đúng nhất, để chúng ta làm những cái testing sau này. Hoặc là sau khi mà chúng ta test những cái chức năng, những cái configuration mới trên sandbox rồi, chúng ta muốn di chuyển những cái chức năng này sang cái hệ thống production, thay vì phải ngồi tinh chỉnh click lại từ đầu, thì chúng ta có chức năng làm cái này, thì chúng ta phải biết được cách làm như vậy. Và bước thứ 8 là cái ngày trọng đại, cái ngày mà chúng ta sẽ bắt đầu sử dụng hệ thống mới, gọi là Go Live Day. Thường thì cái ngày này, theo kinh nghiệm của mình, nó hết sức là căng thẳng, lộn xộn và rắc rối. Nếu mà các bạn có từng xem những cái buổi phóng tên lửa rồi đó, thì nó căng thẳng kiểu như vậy. Người ta tốn công tốn sức và tiền bạc để xây ra một cái tên lửa, và đến lúc phóng thì không phải phóng tên lửa lúc nào nó cũng thành công ha. Thường khi mà cái giai đoạn mà phóng lên, lúc mà mới phóng lên là cái giai đoạn nguy hiểm nhất, thì tại vì tên lửa nó có thể nổ bất cứ lúc nào khi mà nó vẫn còn trong khí quyển. Thì cái cảm giác cái ngày go live đối với mình nó cũng như vậy đó. Tại vì thường á, lúc test á, thì chúng ta đã làm mọi cách để test tốt nhất có thể, nhưng mà các bạn phải hiểu rằng khi mà chúng ta test thì thường chúng ta chỉ có thể test được với một số user thôi. Ví dụ như trong công ty của chúng ta có 500 người thì chúng ta chỉ lựa ra 50 người là khủng khiếp lắm rồi để tham gia các cái buổi huấn luyện. Nhưng mà đến cái ngày go live thì là đến 500 người sử dụng hệ thống chẳng hạn. Thì có những cái trường hợp mà chúng ta sẽ không bao giờ test hết được, thì nó chỉ lòi ra trong cái Go Live Day này. Trong cái ngày đó, cái mong muốn mà duy nhất mọi người trong team dự án, cả hai bên mong là hệ thống nó có thể chạy được ha. Cái trường hợp tệ nhất là có thể là hệ thống nó bị time out, hay là nó crash do quá nhiều người sử dụng, hay là có quá nhiều chức năng được chạy cùng lúc chẳng hạn. Thì trong cái ngày này, các bạn thấy sẽ có sự đổi vai trò ở đây. Trước cái ngày go live thì partner là diễn viên chính trong cái dự án này, nhưng mà từ cái ngày go live trở đi, cái team dự án của chúng ta mới là diễn viên chính ha. Thì tại sao? Tại vì công việc nặng nhất là bây giờ nằm trên vai của chúng ta rồi, chứ không còn nằm trên đơn vị triển khai nữa. Thì đầu tiên, tất cả các cái end user của chúng ta sẽ bắt đầu sử dụng hệ thống sau khi mà họ có được cái user account để vào hệ thống. Thì trong các cái buổi huấn luyện, thường end user họ chỉ có thể làm thử một số cái trường hợp mà họ hay gặp nhất trong công việc hàng ngày. Nhưng đến lúc sử dụng hệ thống thực sự rồi, nó sẽ xuất hiện ra những cái trường hợp ít xảy ra, mà có thể là họ quên mất là đưa cho chúng ta yêu cầu luôn đó. Hay là những cái trường hợp đó họ chưa có làm thử trong cái buổi testing, thì đến cái ngày go live, khi mà họ gặp phải một cái trường hợp như vậy thì họ sẽ không biết làm như thế nào. Thì cái người đầu tiên mà họ phải hỏi là cái key user của cái bộ phận của mình, sau đó mới đến team dự án ở nội bộ. Thì ở đây các bạn thấy tại sao mà chúng ta cần phải có ít nhất một key user cho mỗi phòng ban rồi đó. Thì cái key user này phải hiểu rất rõ cái yêu cầu và cái khả năng của cái hệ thống phục vụ cho cái phòng ban của mình. Nếu sau khi mà team dự án cũng không trả lời được những cái thắc mắc của end user này, thì chúng ta mới đi hỏi thử bên partner để họ trả lời giùm cho chúng ta ha. Chúng ta lúc nào cũng nhớ bây giờ là chúng ta là diễn viên chính rồi ha, chúng ta phải cố gắng làm những công việc này trước đi. Nếu mà không được thì hãy đi hỏi. Nó là một cách để chúng ta nhớ và có thể tự lập được trong các cái giai đoạn sau, khi mà không còn đơn vị triển khai nữa. Chứ cái gì mà chúng ta cũng đi hỏi liền thì cái knowledge đó nó không có động lại cho chúng ta được lâu. Cuối cùng, cái bước cuối cùng ở đây nó có thể là một bước không bắt buộc, nhưng mà có một số công ty á, để end user không có phạm lỗi là họ quên mất là cái ngày hôm nay là ngày go live, là cái ngày mà họ phải dùng hệ thống mới đó, thì họ vào cái hệ thống cũ, cái legacy system của họ sử dụng. Hoặc là tệ hơn là họ nhớ được là họ phải dùng hệ thống mới, nhưng mà tại vì họ làm trong lúc training á, thì họ sẽ có được cái sandbox để mà họ thử nghiệm, thì họ lại lộn cái sandbox với lại cái production system. Thì trong cái ngày go live này, hay là cái tuần đầu go live này, chúng ta có thể làm một cái bước là khóa
cái hệ thống cũ của chúng ta và khóa cả cái sandbox luôn để người dùng không bị lộn. Rồi đối với bên partner thì cái ngày đầu tiên này thì thường là họ chỉ hỗ trợ cho chúng ta là họ sẽ mở cái hệ thống production ra để mọi người dùng ha. Thường trước đó mặc dù là hệ thống đã có rồi nhưng mà họ sẽ khóa không cho ai vào hết để mọi người dùng không có vào lộn hệ thống và tạo ra giao dịch trước cái ngày go live. Và sau đó tất nhiên là họ cũng sẽ hỗ trợ chúng ta trả lời các câu hỏi và giải quyết các rắc rối. Và sau đó vẫn tiếp tục hỗ trợ người dùng trong một thời gian ha, thường là vài tháng chứ không phải là vài tuần đâu, phải cần đến vài tháng. Thì như hồi nãy mình nói, bước này cũng sẽ là cố trả lời các cái câu hỏi và giải quyết các cái rắc rối trước khi mà chúng ta hỏi bên triển khai. Sau đó chắc chắn luôn là chúng ta sẽ phải xây dựng một cái quy trình để báo cáo lỗi hoặc là vấn đề và yêu cầu các cái thay đổi trên hệ thống ERP của chúng ta. Sau khi mà người dùng vào hệ thống rồi thì những cái yêu cầu này nó sẽ xuất hiện rất là thường xuyên ha. Thường trước khi mà chúng ta có hệ thống thì chúng ta sẽ không có cần phải làm công việc này, tại vì chưa có ai biết hệ thống nó hoạt động như thế nào thì họ sẽ không có yêu cầu gì hết. Nhưng mà khi mà họ đã vào được rồi thì họ thấy được khả năng của hệ thống rồi á, thì họ sẽ bắt đầu có những cái yêu cầu như thế này và chúng ta phải có một cái quy trình để ghi nhận nè và giải quyết sao cho nó hợp lý. Ví dụ như nếu mà chúng ta không có đủ nguồn lực thì thường là chúng ta có thể giải quyết những cái rắc rối á, ai báo cáo trước thì được giải quyết trước. Còn đối với những cái yêu cầu thay đổi thì nó cũng tùy ha, chúng ta sẽ có cái kiểu cách như là chúng ta sẽ phân loại các cái yêu cầu này ra theo mức độ quan trọng và chúng ta sẽ xử lý những cái yêu cầu có mức độ quan trọng cao hơn trước và những cái ít quan trọng hơn chúng ta sẽ xử lý sau. Và đối với bên partner thì công việc của họ bây giờ nó sẽ mờ dần ha. Thường là họ sẽ hỗ trợ chúng ta vài tháng tùy theo cái hợp đồng mà chúng ta ký với họ. Thì ở đây họ sẽ không làm gì nữa, trừ khi là có những cái lỗi kỹ thuật rất là lớn thì họ mới can thiệp. Nhưng mà cái công việc của họ bây giờ là chỉ hỗ trợ chúng ta thôi. Chúng ta có câu hỏi gì chúng ta hỏi mà họ sẽ trả lời, chứ họ sẽ không làm bất cứ chuyện gì cho chúng ta nữa. Ngay cả những cái change request mà chúng ta nhận được trong cái giai đoạn này nè là sẽ do team dự án của chúng ta cố gắng làm trong hệ thống luôn ha. Tại vì team dự án đã được bên partner hướng dẫn làm những cái công việc này rồi, chứ ở cái bước này chúng ta sẽ không yêu cầu bên partner làm những cái sự thay đổi này cho chúng ta nữa. Như mình nói là chỉ có khi mà nó liên quan đến mặt kỹ thuật á thì họ mới giúp. Chứ còn những cái thay đổi kiểu như là tôi cần thêm khách hàng mới, tôi cần thêm cách phân loại nhà cung cấp mới, hay là tôi cần thêm sản phẩm mới thì cái đó là công việc của team dự án nội bộ và thường là của system admin. Wow! Và đó là 9 bước chúng ta vừa mới đi qua. Rất là dài, rất là rắc rối và ai cũng có việc của mình cả. Như các bạn thấy, không phải khi mà chúng ta mướn một đơn vị triển khai về là họ sẽ làm hết công việc của chúng ta đâu. Mà lúc nào chúng ta cũng phải có một cái công việc đi kèm với một công việc mà họ làm. Và ở hai cái bước cuối cùng này như các bạn thấy là công việc của chúng ta còn nhiều hơn là công việc của bên triển khai ha. Hy vọng video này đã mang lại các cái thông tin hữu ích cho các bạn, đặc biệt là các bạn được tham gia vào đội dự án triển khai ERP hay là các bạn mà công ty đang có một dự án triển khai ERP thì chắc chắn các bạn cũng sẽ bị ảnh hưởng. Và hãy nhớ rằng các bạn cũng có thể liên lạc trực tiếp với mình qua địa chỉ email và tài khoản LinkedIn trên hình nha. Xin chào.